Thân mến chào các bạn đang theo dõi chương trình của chúng tôi, tiếp sau đây là lý lịch của nữ ca sĩ Giao Linh. Giao Linh tên thật là Đỗ Thị Sinh, sinh ngày 8 tháng 9 năm 1949 tại Sài Gòn. Tên khai sinh ban đầu của cô là Đỗ Thị Xin, lý do là lúc mới được sinh ra, cô rất nhỏ bé và khó nuôi, nên khi đi làm giấy khai sinh, cha cô muốn đặt một cái tên, xấu một chút, để dễ nuôi theo quan niệm ngày xưa. Nhưng người làm công chức phụ trách làm giấy khai sinh thấy tên bé gái mà để như vậy thì lạ quá. Nên đổi lại thành Đỗ Thị Sinh, cha mẹ Giao Linh lúc ấy cũng quyết định giữ lại cái tên này cho cô. Còn nghệ danh Giao Linh được cô sử dụng lúc lớn khi cô có ý định đi hát, một người bạn thân tên là Thuận, ở Đà Lạt, đã đặt cho cô tên ấy, với ý nghĩa là hai tâm hồn giao nhau, bạn cô tin rằng người mang nghệ danh này sẽ gặp được nhiều may mắn. Giao Linh được sinh ra trong gia đình nghèo khó, đông anh chị em, có tổng cộng 10 người, nhưng 3 người mất sớm, cô là chị cả trong gia đình. Cha cô là người phủ lý Hà Nam, năm 12 tuổi, ông chuyển vào Nam để tự lập thân. Sau khi vào miền Nam, cha cô xin vô đồn điền cao su của người Pháp làm, nên đã được học tiếng Pháp, nhờ vậy mà sau này ông được tuyển vô làm cho tòa lãnh sự Pháp ở Sài Gòn. Mẹ của Giao Linh người gốc Quảng Bình. Bà theo gia đình vào Nam từ nhỏ, vì gia cảnh nghèo khó, nên bà cũng lam lũ, cực nhọc mưu sinh từ khi mới lên 8, 9 tuổi. Tuy nhiên, khác với cha của Giao Linh người có quan niệm phong kiến, bảo thủ cho rằng, nghề ca hát là, sướng ca vô loài, thì mẹ cô lại có tâm hồn yêu văn nghệ, nên khi biết con gái Đỗ Thị Sinh, có năng khiếu ca hát, bà đã hết lòng khuyến khích và giúp con có thể được đi hát. Lúc biết Giao Linh đam mê ca nhạc, thích đi hát, cô đã bị cha cấm cản, nhưng mẹ cô lại ủng hộ và tạo điều kiện hết mình, để Giao Linh đi tầm sư học đạo, thực hiện mơ ước, bà che giấu, dẫn cô đi học nhạc, và đi hát song song với việc học văn hóa, ở trường nữ, Nguyễn Bá Tòng. Cơ duyên đến với sự nghiệp ca hát chuyên nghiệp của Giao Linh hết sức tình cờ, đó là năm cô khoảng 16 tuổi, Giao Linh được học đàn với một người anh thân thiết tên là Ngọc An, công tác tại hãng hàng không Air Việt Nam. Trong quá trình dạy đàn, nhận thấy Giao Linh có chất giọng hay, ông dẫn cô vào giới thiệu với Air Việt Nam vốn đang cần ca sĩ. Kể từ sau khi thử giọng thành công, buổi sáng, Giao Linh làm việc tại văn phòng của hãng hàng không quốc gia này, tại chi nhánh ở đường Thủ Khoa Huân, buổi chiều, cô đi hát ở Air Việt Nam. Lúc đó do Giao Linh còn nhỏ tuổi, chưa có thẻ căn cước, nên việc ký hợp đồng cô phải nhờ mẹ giúp. Năm 1965, trong một đêm hát giao lưu văn nghệ, Giao Linh đại diện cho đoàn Air Việt Nam lên hát, và được khán giả vỗ tay tán thưởng nồng nhiệt. Trong hàng ghế dưới khán đài đó, còn có cả nhạc sĩ Thu Hồ. Điều đặc biệt là, nhạc sĩ Thu Hồ lúc đó đang là giáo sư giảng dạy môn nhạc, ở trường Nguyễn Bá Tòng, là nơi Giao Linh theo học, nhưng mãi đến khi gặp nhau trong đêm nhạc, người nhạc sĩ này mới nhận ra giọng hát đầy thu hút của cô học trò nhỏ. Sau buổi diễn, ông đã đến trò chuyện với Giao Linh, và nói hôm sau đến nhà ông để luyện lại giọng hát, và ông sẽ giới thiệu cô đến cho nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, người rất có quyền lực trong làng nhạc lúc bấy giờ. Được nhạc sĩ Thu Hồ mở lời, ngay ngày hôm sau, Giao Linh cùng với mẹ đón xích lô đến nhà vị nhạc sĩ này, ở bến tắm ngựa, là một con hẻm lớn nằm trên đường Yên Đỗ. Tại đây, Giao Linh được nhạc sĩ Thu Hồ đệm mandolin, và tập cho cô hát, rồi hẹn ngày hôm sau, sẽ đưa cô đến nhà nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, và như đã hẹn, sáng ngày hôm nay, nhạc sĩ Thu Hồ đã cùng Giao Linh, đến nhà nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, tuy nhiên ở buổi gặp đầu tiên, cô khá e dè và nhút nhát, không chia sẻ nhiều, khi được nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông bắt chuyện. Vì thế, ông phải hẹn cô sang một ngày khác, sang phòng thu âm của hãng Continental để thử giọng, từ đó, ông mới khám phá được một giọng hát nội lực, ẩn sau một thân hình nhỏ nhắn, gầy gò ốm yếu của cô bé 16 tuổi. Được biết, lương của Giao Linh ở Air Việt Nam chỉ có 4.600 mỗi tháng, nhưng sau khi hợp tác với Continental, cô được công ty này ký hợp đồng độc quyền 3 năm, với mức lương là 150.000 đồng thời bấy giờ. Đó là một số tiền quá lớn mà cô chưa từng nghĩ rằng mình sẽ kiếm được, để có thể phụ giúp cha mẹ, nuôi các em thơ. Có thể nói, sau khi trở thành học trò của nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, cuộc đời của Giao Linh dường như được bước sang một trang mới. Ông đã dẫn dắt cô, những bước đi đầu của sự nghiệp suôn sẻ,
may mắn, để có được những thành công mà ít người có được. Tuy nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông không có nhiều thời gian để hướng dẫn trực tiếp các học trò của mình, mà ông chỉ lên chương trình đào tạo, rồi giao lại cho các nhạc sĩ đang làm việc cho Continental, chỉ dẫn trực tiếp. Nhưng nhờ thế, mà Giao Linh được học hỏi nhiều hơn, với những nghệ sĩ khác. Điển hình, Giao Linh được học cách hát, lấy hơi và nhả chữ, từ nhạc sĩ Ngọc Sơn, tác giả của các ca khúc, Nét son buồn, đạt 100%, đặc biệt là ca khúc, Lời này cho em, được vị nhạc sĩ này ký với bút danh, là Ngọc Sơn và Giao Linh. Chỉ sau 3 tháng từ khi ký hợp đồng với Continental, dưới sự dẫn dắt của các nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, Ngọc Sơn, và Thu Hồ, cùng với giọng hát đặc biệt truyền cảm, và kỹ thuật trình bày khá chững chạc, cộng với ngoại hình mảnh mai, tươi tắn của tuổi trẻ, Giao Linh đã thu phục được cảm tình của giới mộ điệu trong một thời gian ngắn. Giao Linh trở thành một ngôi sao sáng trên bầu trời âm nhạc lúc bấy giờ. Sự nổi tiếng của cô khiến nhiều tờ báo thời đó gọi Giao Linh là ca sĩ có đôi hia 7 dặm. Việc ký hợp đồng độc quyền với hãng dĩa Continental đã giúp Giao Linh hát được rất nhiều ca khúc của Nguyễn Văn Đông, cùng các nhạc sĩ ký hợp đồng với hãng dĩa này như Hoàng Trang, Đài Phương Trang, Ngọc Sơn. Tiếng hát của cô đã ghi được dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả qua nhiều ca khúc nổi tiếng mà hiện nay vẫn còn nhiều người nhắc đến như Đom Đóm, Chiều mưa biên giới, Mùa sao sáng, Không bao giờ quên anh, Tâm sự với anh, Đêm ru điều nhớ, Mùa băng xê nở, Màu tím băng xê. Hãng dĩa Continental không những thu âm tân nhạc mà còn thiên về cải lương vọng cổ. Vì thế nên khi nhận Giao Linh làm học trò, nhận thấy chất giọng nức nở truyền cảm của cô, nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông đã gửi cô đi học về cổ nhạc, cùng học chung có chí tâm và tài lương. Tuy nhiên, sau 2 năm cố gắng kiên trì học hỏi, nhưng Giao Linh vẫn không thể nào học thông được. Cô cho rằng mình không thích hợp với cổ nhạc, và cuối cùng nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông mới nhận ra rằng, ông đã ép học trò mình, theo đuổi một thứ không thích hợp, nên từ đó không bắt Giao Linh hát cổ nhạc nữa. Đến năm 1970, khi hết hạn hợp đồng với hãng đĩa Continental, Giao Linh tiếp tục cộng tác với các hãng dĩa khác, đồng thời, được hãng dĩa Sơn Ca của nhạc sĩ Nguyễn Văn Đông, giúp phát hành băng nhạc đơn ca, Sơn Ca 6. Sau nhiều năm đi hát, đến năm 1975 khi đã bước sang tuổi 26, dù trải qua một vài mối tình, nhưng Giao Linh vẫn không tiến tới hôn nhân với ai, cũng bởi cô canh cánh với gánh nặng gia đình. Giao Linh cho biết, mình mang nặng trách nhiệm với gia đình, thương cha mẹ và các em, nên chưa nghĩ đến chuyện lấy chồng, mà chỉ tâm niệm làm sao lo lắng cho các em được học hành, tử tế nên người. Sau này trong một cuộc phỏng vấn cô tâm sự, cha mẹ tôi sinh ra tất cả 10 người con, mất đi 3 người, còn lại tôi và 6 đứa em dưới. Nhà nghèo, lại có đàn em nheo nhóc thơ dại như vậy, nên làm sao mình có thể sống thoải mái để hưởng hạnh phúc riêng đây. Tôi luôn nghĩ, mình phải lo cho các em nên người trước đã, thành ra khi có bạn trai, mà chỉ cần người ta có chút suy nghĩ gờn gợn gì đó, kiểu như, sao em lo cho gia đình nhiều quá là, không thể tiến tới được với mình. Năm 1982, Giao Linh rời Việt Nam sang Canada để đoàn tụ với gia đình. Tiệm phở, Linh, ở Toronto, Canada là nguồn sống chính của gia đình bà. Bà kết hôn năm 1987, chồng của danh ca Giao Linh là James Võ, có tên thật là Võ Văn Sang, sinh năm 1942. Và về sau, thì qua định cư ở San Jose, California, Hoa Kỳ. Bà đi hát nhiều nơi, và thu âm nhiều băng đĩa cho các trung tâm ca nhạc, trong đó có trung tâm băng nhạc Giao Linh Production, của chính bà tại Westminster, California, Hoa Kỳ. Giao Linh và chồng từng gặp gỡ nhau từ năm bà mới 17 tuổi, nhưng phải đến 20 năm sau, thì cả hai mới về chung tổ ấm. Bà chia sẻ, chúng tôi gặp nhau trong nhóm bạn, và chỉ coi nhau như bạn bè, đến chục năm trôi qua. Anh để ý thích, nhưng vì tôi có nhiều người theo, nên anh không dám tỏ tình. Nghe nhiều lời đồn thổi, về tính anh đào hoa, nhiều đời vợ, nên ngày anh ngỏ lời, tôi mới buông một câu đùa giỡn, trời ơi, ai mà dám lấy anh nhiều vợ thấy mồ. Điều đó làm anh giận, và không gặp tôi nữa. Rồi biến cố xảy ra, chúng tôi thất lạc nhau đến gần 10 năm sau, mới gặp lại trên đất Mỹ. Thời điểm đó, anh có cuộc sống tự do,
và lại một lần nữa ngỏ lời với tôi. Cảm nhận được cái tình của anh dành cho mình, bởi anh đã theo đuổi tôi 20 năm rồi. Lúc đó tôi bị dao động nhiều, nhưng vẫn rất sợ quá khứ của anh. Khi gặp anh, tôi vẫn còn độc thân, nhưng anh đã có 6 đứa con riêng, qua 3 đời vợ. Tôi phân vân không biết mình có chịu đựng nổi các rắc rối trong gia đình không, bởi một dòng con đã không thấu rồi, mà anh lại có tới 3 dòng. Trải qua những tháng ngày bôn ba, đủ để nữ danh ca giữ vững lòng tin vào chính mình. Giao Linh tâm sự, bà tin vào duyên nợ. Dù lúc hay tin cả hai kết hôn, bạn bè ai cũng ngăn cản, sợ bà không chịu nổi cuộc sống nếu bị ông lừa dối. Cuộc hôn nhân không nhận được nhiều sự chúc phúc từ bạn bè. Giao Linh kể, ngày mà chúng tôi đi làm hôn thú, chỉ có quan tòa và 2 cô thư ký làm chứng, tại Las Vegas năm 1988. Khi về Canada, tôi có thai, nhưng do lớn tuổi nên không giữ được. Khi bước vào cuộc sống hôn nhân, tôi nhận thấy anh là người trách nhiệm, thương con, lo cho gia đình, quý mến những người mẹ của con mình. Đợt kỷ niệm 30 năm ngày cưới, anh dẫn tôi đi ăn tối ấm cúng, giản dị để ôn lại tình cảm. Suốt mấy chục năm chung sống với nhau, vợ chồng cô thỉnh thoảng cũng có lúc giận hờn, nhưng không bao giờ nói nặng lời với nhau, vì cùng chung quan điểm, hạnh phúc là do mình tự tạo dựng, nên mỗi người đều phải tự giữ, nhất là khi tuổi già không bỏ sót một ai, thời gian không còn nhiều thì cớ gì, không dành để yêu thương. Sau nhiều năm về nước hoạt động nghệ thuật, Giao Linh và chồng đã mua một căn chung cư tại thành phố Hồ Chí Minh để sinh sống. Kể từ sau khi kết hôn, chồng Giao Linh luôn sát cánh cùng cô, trong bất cứ chuyến lưu diễn nào, ở trong và ngoài nước, lo lắng tỉ mỉ cho cô từng miếng ăn, giấc ngủ, tư vấn từng bộ áo dài mặc lên sân khấu, rồi còn tự tay tìm mua hộp phấn, thỏi son để cô dùng. Có thể nói, tuy hạnh phúc đến muộn nhưng cuộc sống hôn nhân của nữ danh ca vô cùng viên mãn. Năm 2000, Giao Linh về Việt Nam biểu diễn và định cư tại quê nhà. Năm 2014, Giao Linh kết hợp với ca sĩ Phương Dung làm live show. Cho đến nay, giọng ca sinh năm 1949 vẫn tiếp tục phục vụ âm nhạc cho tất cả khán thính giả, tham gia một số chương trình truyền hình và các hoạt động từ thiện giúp đỡ đồng bào. Chiều ngày 22 tháng 9 năm 2021, chồng danh ca Giao Linh qua đời ở tuổi 79, sau khi vào bệnh viện cấp cứu vì đau bụng mổ túi mật. Hơn 2 tháng trước, vợ chồng nữ ca sĩ đã trở về California, Mỹ. Đầu tháng 9, ông xã Giao Linh đã tổ chức tiệc sinh nhật lần thứ 72 cho bà. Thông tin chồng danh ca Giao Linh qua đời đã khiến cộng đồng khán giả vô cùng tiếc nuối. Con nuôi của Giao Linh, ca sĩ Ân Thiên Vĩ, đã chia sẻ lại đoạn clip, ghi lại khoảnh khắc giọng ca hoa tím người xưa, đứng bên thi hài chồng bật khóc, và cất tiếng hát, tiễn biệt trong ca khúc Ai cho tôi tình yêu. Chương trình tới đây là hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại video kế tiếp. Hãy bấm đăng ký, bấm vào cái chuông, để cập nhật thông tin mới nhất. Bye bye.